Hello and welcome to another correction of writing video by Johnny. Chào mừng các bạn một video mà sửa bài writing học trò của John. So, in this video, I'm going to correct the writing for my students, and we are working on Cambridge 11 practice test book, academic. Test 3, writing test 1. So we have a line graph in here, là cái dạng biểu đồ đường các bạn. Okay, so let's do this one. Mình làm bài của ai trước đây? Dương, you said you wanted to be first, right? Yeah. Okay, so our average CO2 emissions per person. Cái lượng xả thải khí CO2 trung bình một người từ năm 67 đến năm 2007, of course, 1967 to 2007. So when you write this essay, you need to write mostly in past tense because we are talking about the past. Chúng ta nói về quá khứ, cho nên cái bài này phần đông các bạn phải nói về quá khứ, phải viết thì quá khứ của phần đông thôi. Let's see now. I assume that all information you say here is correct according to the pictures, okay? Thầy coi như là mấy cái dữ kiện các bạn ghi á, so sánh á, là đúng với những cái hình này nha. Okay, so let me do it for Mr. Yuan first. The graph depicts the average amount of CO2 emissions used per capita. Per capita means per person, yes. This is basically less common words. Đây là một cái từ ít thông dụng hơn để nói về con người. Good. For four countries, the UK, Sweden, Italy, and Portugal, over a 40-year period. Chính xác. Vì vậy là chính xác. A 40-year period. This is correct. Tính từ ghép nè, có dấu gạch ngang nè, mình nối với lại một cái danh từ, bộ nghĩa danh từ nè. So compound adjective connected by a hyphen, and they all provide information about a now period. But where is the period? Cái dấu chấm đâu? You need to put punctuation correctly, okay? Ủa, người ta có điểm dấu chấm của mình không? You think? Do they do? Em nghĩ coi thiếu dấu phẩy người ta có nhận ra không? Dấu chấm phẩy nó đều là punctuation cả, cú pháp cả, người ta có thấy không? You think? Maybe. Có chứ nha, không đâu. Okay. Of course they count commas and periods too when they check your writing. Of course they do. Okay, notably the UK and Sweden, which were the two countries. Đáng chú ý là notably, okay. Steadily reduce their levels of steadily reduce the level of emissions. Okay. Em lặp lại cái emission ở đây nè. You repeat the word emissions again in the same sentence. Trong cùng câu luôn em repeat cái từ emission này nè. With the highest level of emission in 1967. Steadily reduce. Để tránh phải lặp là reduce cái gì thì mình dùng cái dạng danh từ, dùng cái dạng mà có cái gì đó đi, there is, there are vậy đó đi, there were, there was đi. So basically to avoid having to say reduce what like this, and you have to repeat the same word emissions. Why don't you use like there is, there was, there were something? Notably, there was a reduction, there was a steady reduction so that is a noun form, noun and adjective form of the word, of the adverb and verb steadily reduce. Bây giờ mình dùng cái dạng khác, thay vì mình dùng cái dạng adverb và verb như thế này, steadily reduce này, mình dùng cái dạng danh từ và tính từ của nó. There was a steady reduction in the CO2 emissions in the UK and Sweden, which were the two countries.
But then, okay, but then here, which was the country with the highest level of CO2 emissions in 67? Instead of saying the country with the highest level of CO2 emissions, you can say they topped the chart. Họ đứng đầu bảng. You can say that with the okay, which were the two countries leading the chart? Leading the chart in 1967. Dẫn đầu bảng. Leading the chart. I'm not so sure if leading the chart or something like that. Maybe. I think leading the chart is fine. Dẫn đầu cái bảng. Leading the chart in 1967. By 2007, produced considerably less than in 1967. Cái trong này thành một câu khác luôn đi. So just make it a new sentence. By 2007, they, because they here refer to UK and Sweden. Cái chữ they này dùng để refer, thì nó nhắc lại cái the UK với cái Sweden đằng trước. So they here is used to refer to UK, the UK and Sweden that has been said before. They had produced considerably less than in 1967, because now 2007 it's basically in the past, and you are talking about a whole period of time before that past time, so you have to use past perfect. Cho đến năm 2007 thì em phải dùng một dòng đây là quá khứ hoàn thành, tại vì em đang nói một cái mốc thời gian trong quá khứ và còn một cái gì đó đằng trước đó nữa, thì mình phải dùng quá khứ hoàn thành không? Past perfect không? By 2007, they had produced considerably less than in 1967. Alright, now, next paragraph. In contrast to this. In contrast to this. Italy and Portugal produced em là lặp lại cái considerably là thay đổi đi. Yeah, maybe you need to change this word. Significantly. So instead of considerably, you can say significantly. Dùng chữ này chẳng hạn. Một cách đáng kể đi. Produce significantly less CO2 emissions than the UK and Sweden in 1967. Lặp lại một đống luôn nè. It's like you repeat a lot of the word CO2 emission, you know. How can you do that? But since you say CO2 emission level per capita in each country steadily increased until 1997. Có cách nào khác để viết cái từ này để tránh lặp lại cái chữ level of CO2 emission không? Is there a way to avoid having to repeat CO2 emissions? Use which, maybe. Can I use which? What do you mean? Which will steadily increase until. But since then. Mình có thể ghi là nguyên cái câu đằng trước này nè, sản xuất ra tương đối ít hơn cái lượng CO2 thải ra so với UK và Sweden vào năm 1967, được theo sau bởi một sự gia tăng đều đặn cho đến năm 1997. Có phải đỡ hơn phải lặp lại chữ level of CO2 emission không? Like you can say that Italy and Portugal produced significantly less CO2 emission than the UK and Sweden in 1967, comma, followed
by a steady increase until 1997, or followed by a steady increase for each country until 1997. Được theo sau bởi cái gì đó nè. Followed by a steady increase for each. Không cần phải each nation đâu, each ở đây là được rồi. Tại vì sao? Mỗi một cái người ta biết là cái UK với Sweden rồi. If you say each here, you do not have to say each country because in the same sentence you mentioned the UK and Sweden before that already. So when you say there's a steady increase for each, people understand that each here means each country that has been said before. Đó, cái mối quan hệ, cái liên hệ giữa từng cái thành phần trong cái câu là như vậy đó. That is the link, the connection, the relationship between different parts of the same sentence. So followed by a steady increase for each until 1997. In the case of Italy, lặp lại một đống luôn nè. You repeat a lot of the CO2 emission. Con không biết paraphrase cái sự đây như thế nào thì nó khá là khó. Thông tin thay vì như là mức độ CO2 thải ra, mình như là thông tin này, những con số. You can say the figures or the data or the information. You don't have to repeat the same word. In the case of Italy, its data, những cái thông số của nó, its data remain constant from 97 to 2007, while that of Portugal, trong khi cái đó của Portugal, cái đó là gì? Là cái thông tin đó, con số. So that here refer to its data or the figure of Portugal. Okay. Increase only marginally. Nó gia tăng chỉ có ngoài mặt thôi, gia tăng chút xíu ngoài lề thôi. Increase only marginally between, okay, this one and this one. Okay. Nghĩ riêng cái cách mà không biết paraphrase như vậy thôi là không lên là 7 đâu nha. Còn lặp đi lặp lại như vậy á, là chỉ được có 6 chấm là cùng thôi nha. If you repeat the same word like that in the same sentence, you do not know how to paraphrase it. Maximum 6.0, I guess. Okay, in conclusion, the graph demonstrates that Sweden was the most successful country in reducing. Okay, lặp lại nè. Nhưng mà nó là qua đoạn tiếp theo, một cái đoạn mới, cho nên mình có thể là nói cái chữ CO2 emissions này không có vấn đề gì cả. Because basically you are at the last paragraph. You are basically opening a new paragraph now, so you can say the word CO2 emission without any problems. However, remember that part 1, you do not need to write a conclusion. Nhớ nha, part 1 không có cần viết kết luận nha. Okay. However, you need to write an overall part. Overall. No, at first I'm write overall, but then you wrote overall already. My mind. No, just write overall, or okay. Basically in summary. Kim Tiến thầy nói rồi nha, cái task 1 nếu mà những cái điều nó được nêu ra trong cái đề bài á, mình có thể nhìn thấy được ngay cái xu hướng thì mình viết nó ở ngay sau cái mở bài. Còn nếu mình phải trải qua bao nhiêu lần mình phân tích rồi mình mới tóm lại thành được một cái kết luận nào đó, thì mình ghi cái phần overall đó ở cuối bài nhé. Basically, I told you many times already. If, when you look at the task 1 essay, you can see that everything is so easy to see the trend. You can easily see the trend and the main points. Then you write overall after the opening. Xong ở bài. If it takes a lot of analysis, to figure out the trends, so you can write it at the very end of your essay.
Okay. Now, so let me go back to Miss Kim Yến then. Per capita. Per person. Okay, you change with per capita. Very good. For country over 50. Okay, over 40 years from 1967. Khi em nói là trong vòng 40 năm từ năm 67 thì ta tự biết là 67 cho đến cộng cái số 40 năm này lên năm 2007 rồi. So when you say over 40 years from 1967, people understand that it's 1967 all the way into 2007. Makes sense. There were two opposite variant trends. Interesting. Variance trends. You can just say two opposite trends. It's fine. Chỉ cần nói là hai xu hướng đối nghịch nhau là đủ rồi, cần gì phải phức tạp. There were two opposite trends between two groups of countries. Which are the United Kingdom, Sweden, and Italy, Portugal. Okay, but then you did not say what exactly is two opposite trends. Mình chưa có nói rõ ra hai cái xu hướng đối nghịch này là cái gì. Nhưng mà thực sự là có thể thấy được trong cái hình này. Đi lên đi xuống thôi. Thầy nghĩ cái summary này, in sum này là ổn. I think in sum here it looks fine, two opposite trends. I think it looks fine, okay. To begin with, okay. So the median. Median means like the middle value. The median, cái median là cái giá trị ở ngay giữa của cái biểu đồ. Giá trị trung bình, median. Không phải trung bình mà gọi là nó là cái giá trị mà nằm ngay giữa những cái số liệu đó. Chứ không phải là giá trị bình quân đâu. I think it's bình quân trung bình or something like that. I don't know like the Vietnamese word for that. But median, it's the middle value. But median, like for example, if you have, say, a lot of value like this one, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10, then the median value is between 5 and 6, isn't it? Nếu mình có con số từ 1 đến 10 đi, thì có phải cái median value nó sẽ là cái số ở giữa số 5, số 6 gì đó không? Nhưng mà chỗ này mình ghi là cái giá trị bình quân, thì mình nghĩ là average, cái từ nó ổn hơn. Thì cái median nó có ý nghĩa khác với từ average nha mọi người. Average là tổng cộng tất cả lại xong chia đều ra tổng số giá trị, tổng số số liệu. Cộng lại tất cả xong chia đều ra nó là average. Còn median là cái giá trị giữa, nó khác nhau nha. Nếu bạn nào học thống kê bạn sẽ biết. Học toán, học thống kê mà kiểu cơ bản nhất luôn á, trong trường học phổ thông á, các bạn sẽ hiểu được điều này. So basically an average means different from a median. Median means a middle value, but average means you combine everything, you add everything and you divide it by the total number of values. You get the average. I think what you meant here is average. Thầy nghĩ là ý của Kim Yến nói là average. Bình quân, trung bình đúng không? Sorry?
Có từ nào thay thế từ average này không? Average, well, mình nói nó lần đầu tiên mà, isn't it? Wait, we said the average already. Tại vì mình lặp lại quá nhiều những cái từ như thế này, những cái cụm như thế này. Đó là cái xu hướng của bài hôm nay á, là nó sẽ lặp lại rất là nhiều những cái cụm như thế này. Cho nên là mình phải tìm những cách nào đó để mà gọi là tránh, để né nó đi, để mà paraphrase nó đi. So this kind of essay you have to find a way to eliminate, like find a way to paraphrase in a way so that you will not have to repeat the same word. So the figure, con số cho, những con số cho Italy, the figures for Italy and Portugal, những con số cho nước Ý và nước Portugal đã là một mức độ thấp. The figures for Italy and Portugal, because you mentioned already in the beginning the average amount of CO2 released into environment per capita. So now of course in this paragraph you can say the figures. Tại vì mình đã nêu rõ ràng trong đầu bài mình đang nói về cái gì rồi, cho nên là ở cái đoạn thứ hai này thì mình có thể nói là những con số, người ta sẽ hiểu là những con số là con số gì, because you mentioned already what you're talking about here. So here you can say the figure and the people will understand exactly what figures. Không phải đoạn mới thì mình phải nêu cho nó đầy đủ trước hả thầy? Không hoàn toàn như thế. It's not always like you have to say everything clearly at the beginning of a new paragraph. Not always. Yeah. Not always, okay? Khi mà nó có nhiều thứ cần nói quá thì mình mới nên nói rõ ràng ra. Nhưng mà nếu là cái bài này có một cái duy nhất thôi, nó nói về tổng, nó nói về cái lượng trung bình CO2 thải ra trong môi trường cho một người. Nó có một thứ đó thôi. Cho nên là mình chỉ cần nói như thế, mình dùng chữ con số cho Italy và Portugal là ta sẽ hiểu được mình đang nói về con số gì rồi. Because here in this essay there's only one thing you talk about, which is the average amount of CO2 released in the environment per capita. Then when you use the word, the figure, the information or something, people understand it, that you're talking about only that thing. Yep. However, things could be more complicated if the question refers to two things or three things. Yeah. Then you have to specify very clearly at the beginning sentence of a new paragraph. Nếu mà cái bài nó nói đến 2 thứ hoặc là 3 thứ khác nhau chẳng hạn, thì lúc đó mình phải nói rõ ra ở cái câu đầu tiên của đoạn để người ta biết được là con số là con số gì. You know? Em hiểu chưa? You understand it, no? Yeah. Alright. Nó có cái logic, nó có lý do hết tại sao đó. There's a reason for everything. Yeah. Okay, so the figures were low level, which were, wait, 4.3 nha. Yeah. 4.3 nha. And 1.2 metric tons. Okay, respectively, good. Một cách tương xứng, very good. Okay. However, there was a sharp and steady increase through 40 years. Một sự gia tăng đều đặn và nó sharp nữa cơ, nó rất là nhanh chóng nữa cơ, vừa đều đặn vừa nhanh chóng. Cái chữ day này là để nhắc đến cái gì? Cái day này là nhắc đến the figures. Day here refers to the figures here. They reach a peak at 7.5, rất tốt.
em dùng những cái từ mà trong cái cuốn sách vocab cơ bản và vocab advanced có dạy rất tốt. You using the words in the books that you used to study, which is good. What's my cat doing? Okay, they are fine. Just keep playing around. Right. Oh, you use the word respectively again. Should not. Không nên lặp lại. Nè, thay vì mình dùng cái dạng adverb như này, mình có thể dùng dạng tính từ của nó, và tính từ thường sẽ bổ nghĩa đằng trước danh từ. So instead of using an adverb form, you can use the adjective form. But adjective, you have to put it before the noun now. They reach a peak at a respective they reach a peak at a respective 7.5 and 5.3 metric tons by 2007. Alright, now, on the other hand, from a country which emits a high amount of CO2. Đó, rất đúng. Cách này dùng để paraphrase the amount of CO2 này. Which emits a high amount of CO2 at nearly Okay, the UK had a gradual decrease in the category trong cái hạng mục này, which was by 2 ton decline after 2 tons decline after 4 decades. Mà đã là một cái sự giảm 2 tấn đúng không? Yep. Nói chung khi biến thành tính từ ghép á, thì thường nó sẽ không có dính cái vụ mà số ít số nhiều dưới đây cả. So when you combine it to become a compound adjective as a remember, well, plurality, or you should not care whether it's plural or not. So 2 tons like this. Just don't worry about whether it's plural or not, okay? Because now it's a part of a compound adjective noun. Nó là một phần của cái tính từ ghép như vậy, thường nó sẽ không liên quan, không có gọi là quan tâm cái vụ mà số ít số nhiều như thế này. 2 tons decline after 4 decades. Cái khúc này nó bổ nghĩa cho cái câu đằng trước đó. This sentence provide extra information about the sentence before that. So it's part of the indefinite relative clause. Đây là một phần của cái mệnh đề quan hệ không xác định để mà bổ nghĩa cho cái câu đằng trước này. Và nó có dấu phẩy đây nè, đằng sau which này. For Sweden, there was rough there was a rough 2 tons rise. Instead of saying rough, I think approximately it's better. Mình có thể dùng chữ approximately nghe nó ổn hơn á. There was an approximately 2 ton rise in the first 10 years, trong 10 năm đầu tiên. In the first 10 years. Nói chung là cái chữ roughly 2 ton rise nó không sai, nhưng mà tốt hơn hết là nên dùng cái từ mà nó nghe có vẻ nó sang mờ, nó trịnh trọng hơn xíu như nào. Yeah. Well, it's not wrong to say roughly, but I think approximately is also good too.
sau khi cái gì đó. Cái chữ after này là đằng sau những cái từ mà nó liên từ, những cái từ mà để giới từ hay liên từ như thế này, thường người ta sẽ không có một cái mệnh đề, you know, không có mệnh đề, có chủ ngữ, có subject, có verb hay là object gì cả. Thường là nó sẽ là một cái cụm nào đó thôi. So basically after words like after, before, or prepositions, something like that, there should not be a clause. So what I mean is that there should not be a subject, a verb, and an object after these words, after, before, preposition, something like that. So you can say like after approximately 2 tons rice in the first 10 years. This one is not a clause. It's just basically a phrase, something like that. Cái khúc này không phải là một mệnh đề, nó là một cái cụm nào đó thôi. After approximately 2 tons rice in the first 10 years, sau một cái sự gia tăng xấp xỉ 2 tấn trong 10 năm đầu tiên, phẩy con số đã rơi một cách kịch tính trong vòng 30 năm tiếp theo. After the approximately 2 tons rise in the first 10 years, the figure fell dramatically in the following 30 years. I think it's better that way. In the following 30 years. Trong 30 năm tiếp theo đó. In the following 30 years. And reach a similar amount in Portugal. Wait, đạt được một con số giống như là Portugal phải không? Ý của Kim Yến là vậy phải không? Yeah. So, what you mean is that and reach a similar amount to Portugal because you are comparing something with something else, right? Cho nên so sánh cái gì đó với cái gì đó khác. You're similar to, you know, something. Yep. Reach a similar amount to Portugal in 2007. Okay, it looks good now. Still, well, there's still a lot of places you need to fix, I think. It's about band 6, I think. 6. Khoảng band 6 đó. Alright, now Mr. Hoàng, please. You're not in the car, you know. Because maybe he's still suffering from COVID, I think. Let's hope not. Let's hope he's okay now. Okay, the line graph showing now it shows. Tại vì cái chỗ này là chủ ngữ nè, động từ chính nè, cái đống này nó là object. So basically this is a subject, this is a main verb, this is like a whole object. But when you use showing, then showing what? The whole thing, it's part of a contracted relative clause. And that would result in the line graph is a subject and there's nothing else after that. So the sentence became incomplete. Nếu mà mình dùng chữ showing á, nó là một phần của cái rút gọn mệnh đề quan hệ. Tại vì showing là bằng that shows cái gì đó đằng sau. Cho nên là nếu mà dùng showing á, thì cái chỗ này nó làm nguyên một cái đống này nó làm cái mệnh đề quan hệ rút gọn. Và cái the line graph là chủ ngữ này mà nó không có một cái thành phần nào đó sau đó luôn. Tức là cái câu này nó sẽ không hoàn chỉnh. Cho nên dùng chữ show sẽ là hợp lý nhất. Per capita. What? Làm ẩu à. Hoàng coi lại đi cho thôi. You are careless. You need to reject everything. Per capita. Okay, good. Overall, there are significant differences. Có những sự khác biệt đáng kể.
CO2 emission levels. Okay. Across all countries. Nhìn chung có những sự khác biệt đáng kể trong lượng CO2 thải ra xuyên suốt tất cả mọi đất nước. However, most of them experience. Them here là nó refer cho cái gì? Cái chữ them này nó nhắc đến cái gì? Them here là ở tất cả những đất nước này. Them here refer to all countries that has been said before. Đó, nó nhắc lại cái chữ all countries, nhắc đến cái câu trước đó nè. However, most of them experience a downward trend. Phần đông chúng trải qua một cái xu hướng giảm xuống. Very good. Đó, bạn biết cách tận dụng những cái đã học rồi đó. You know how to use the word that you have learned before. In this amount. Later in the survey. What? Later in the survey. Cái khảo sát đó thật sự cái... Oh, sorry. I almost touched my cat by accident. Nó đụng mèo. Sorry, cat. Yeah. I have to be polite and respectful for my cats, you know, because they are like my children. Như con mình thôi, phải tôn trọng. Experience our trend is amount later in the survey. I'm not so sure what you mean by later in the survey. Thầy không hiểu rõ được là ở cái khúc mà later, cái khúc sau này trong cái khảo sát là cái gì. Tại vì ta có khảo sát đúng có một khoảng thời điểm nào đó thôi. Nó chỉ là những cái khoảng sau này trong cái bảng số liệu thì đúng hơn á. Basically, I don't know what later in the survey means, but maybe later in the later years, I think. Có thể là ý bạn nói là ở những năm sau đây nhé. Later. In this amount in the later years. Trong những năm sau này, in the later years. Những năm sau này tức là cái khúc mà những cái năm sau này là chứ không phải là những năm trước đó nè. So the later years means like later, you know, this part, not this one. Okay. Nhưng mà bạn vẫn về một cái vấn đề y chang mọi người luôn. Đó là cái lặp đi lặp lại cái chữ này giống như này. Same problem like everyone else. Don't know how to paraphrase. So that's why I think this one is still about band 6. If you try better, you can get to band 6.5, but now only band 6, I think. Nếu bạn cố gắng hơn thì vẫn có thể lên 6.5 được, chứ bài này thầy nghĩ là vẫn band 6 thôi. In the UK, carbon dioxide emissions per capita. Wow. The data, con số liệu, những con số liệu. Because basically you talk about it in the first paragraph, in the first sentence of the paragraph already. So they know what to expect in this paragraph. So the data, people will understand that. The data stand for significant differences in CO2 emissions level across all countries. Ngay câu đầu tiên của cái đoạn này, mình đã nói là nhìn chung đã có những sự khác biệt đáng kể về cái lượng CO2 thải ra, lượng CO2, level CO2 thải ra ở tất cả đất nước. Thì chỗ này mình ghi chữ cái con số là người ta không hiểu được là con số gì. Chính là con số mà CO2 thải ra. You know? Now, in the UK, the data started at close to 11 metric tons in 1967. And this figure gradually declined. Alright, okay. In subsequent years, before reaching, đúng rồi, before reaching chính xác. Đằng sau mấy cái từ này phải là verb hay là verb in hết.
after these words, like before, after, or the preposition, something like that, if you use a verb, it should be verb ing form. Verb ing form. Before reaching a low. Very good. Đó bạn. Học rất tốt, rất ổn luôn á. Hoàng học rất là kỹ luôn á. Mà Hoàng dùng những cái từ đã từng học. You basically use a lot of words that you learned before. Very good. Before reaching a low of about 9 metric tons in. Và cái cách so sánh các bạn đã show được một cái tiến trình, một cái sự mà nó diễn ra như thế nào qua nhiều năm. Very good. I mean, as I read through your essays, basically you all successfully show that there's a trend, something throughout the years. What happened this, and then next what happened, and that what happened. You know, it's like you show a continuation, a trend people can see. So that's why I don't think your essays can be less than band 6. Tất cả các bạn vừa nãy giờ là thầy coi thấy đều đã được nói được một cái tiến trình, một cái quá trình mà nó diễn ra theo trình tự thời gian từ năm bao nhiêu đến năm bao nhiêu chuyện xảy ra. Cho nên thầy không nghĩ bài này các bạn là dưới band 6 đâu. I don't think you can get less than band 6. Hello. Yeah. My cat just looks at me. I'm not so sure if I should get a third cat. Có nên nuôi thêm một bé nữa không? That's a dilemma, you know, một cái sự tiến thoái lưỡng nan, không biết có nên không. 3 đứa chơi không hòa thuận được thầy. Oh, 3 đứa chơi hòa thuận à? Oh. You sure? Thường thế. 3 cats should not be in good chemistry. Why? Interesting. Or maybe 4 would be better. Có số 4 hòa thuận. Số 4 hòa thuận hơn nữa. Now 2 is enough for me. Mình là người hướng nội. I don't want to have like a whole crowd in the house, you know. Yep. Hướng nội để có muốn có một nhà nguyên một bầy như đó. Sau lúc đòi hỏi cái gì cứ như cái chợ. Rất tốt đó, các bạn coi kỹ câu này nè. Đúng một cái sự mà một cái xu hướng mà nó đi rất là lả lướt luôn, đi rất là trôi chảy luôn á. Trong nước Liên hiệp Anh, the UK, con số đã bắt đầu ở gần như 11 metric tons, 11 tấn khối tấn gì đó, tấn khối vào năm 1967, và con số này nó giảm từ từ ở những năm tiếp theo đó, trước khi đạt được một cái thấp điểm khoảng 9 metric tons vào năm 2007. Đó, có một cái sự mà trôi chảy nói về cái trend rất tốt luôn á. It's like a very good transitions. I mean a very good flow in Sweden was starting at around 9 tons in weight. It's 9 metric tons, right? At around 9 metric tons and just over 10 by. Okay, so in the same sentence you mentioned 9 metric tons. So here you mentioned 10. You don't have to mention the units anymore because people will understand. Trong cùng một câu như vậy mình đã nêu cái đơn vị tính ở cái phần trước đó rồi, 90 metric tons nè, thì chỗ này số 10 như vậy mình không cần lặp lại cái unit nữa, người ta cũng hiểu được là mình đang nói là 10 cái gì. Nó là 10 metric tons. And just over 10 by 1997. Okay. Okay, CO2 emission levels. Lặp lại cái này trong cùng một đoạn này. You repeat this one in the same
paragraph. So how can we eliminate this one? Mình bỏ cái này như thế nào? And just over 10. We use the word the figure, the data already. Mình dùng cái the figure và the data rồi. So how can we do this? It. Đơn thuần một chữ it thôi. Because the word it here refer to what? Cái từ it này nó nhắc đến cái gì? Trong cùng một câu này. Cái chỗ này có một câu mà nó ghi là trong khi bắt đầu ở khoảng 9 metric tons vào năm 67 và chỉ trên 10 vào năm 1997, nó giảm một cách rất mạnh đến 7 vào năm 87 trước khi mà đạt đến một cái thấp điểm 5.5 tấn. Nếu em nêu ra đơn vị, nói đơn vị cho nó đàng hoàng nha. If you mention the units, you need to mention the units completely, okay? In full, okay? In full. Okay. Nó ở đây là. Alright, back to business. Now, so cái chữ it này, so it here refer to the number, the data, of course, that has been said before in this sentence. Cái chữ it này nó liên quan đến con số mà mình vừa mới nói ở cái câu này. It dropped sharply. Okay. Okay. Meanwhile, Italy and Portugal saw the opposite trend. Trong khi đó, Ý và Portugal thấy được một xu hướng đối nghịch. Saw an opposite trend. I think instead of saying saw, it's better to say witnessed. You know, it's a more academic words. Mình dùng chữ đã làm chứng, đã thấy được, đã chứng kiến, nó ổn hơn là đã nhìn thấy, saw seen, you know. Đó là một cái từ formal hơn. It's more formal to say witness an opposite trend, đã chứng kiến một cái xu hướng đối nghịch. Let me see. Right, carbon dioxide emissions for that. Okay. Ok, bây giờ tôi qua một cái đoạn khác thì tôi thích thì tôi nêu lại cái từ này cũng được. So now you are at a new paragraph, so you can repeat the word carbon dioxide emission again. Ok. Nhưng mà nguyên cái đoạn này không có đơn vị tính hả? But the whole paragraph here you forgot to mention at least one unit. So let's say for metric tons. Mình nên nêu ra cái đơn vị ít nhất một lần nha. Trong cái đoạn mới này. Increase from 4 metric tons in 67 to around 7.5. Ok. Và thầy chọn là cái số 4 này thì thêm đơn vị. Tại vì sao? Tại nó là đầu cái câu. Nó ở nằm phần đầu của câu. Thì mấy phần đằng sau này mình có thể bỏ qua, không nói đơn vị cũng được. Nhưng mà tại sao lại không đặt ra đằng sau mà lại là đặt cái đằng trước? Từ mọi người có nhớ không? Cái nào được nêu ra trước thì nó quan trọng hơn. Hoặc là nó là cái để mà đầu xuôi đuôi lọt như đâu. Cái giống như là kiểu mà cái phần nào nó đến trước thì nó có thể dùng để mà nó đối chiếu tham khảo với những cái đằng sau. It's like that, you know. Tại sao thầy không đặt đằng sau, không đặt cái 7.5 này, phải là đặt cái số 4 này là metric tons, là như vậy đó. There's a reason why I put metric tons here at number 4 instead of like 7.5 or somewhere else, because you mentioned it first, okay? So the other numbers after that, you do not have to mention numbers again. Just that, you know, that's the logic. Okay. Okay, it remains the same level. The same level, well, let's say một cái mức độ giống như Italy thì phải. And remain the same level. No. You are basically talking about Italy and Portugal, so this one is the same level only for Italy, not too similar, not okay. So for Italy, not to Italy.
Mình đang nói về Italy và Portugal mà, cho nên cái số này nó phải là mức độ giống như thế cho cái thằng Italy mới đúng. Remain at the same level. For, cho nên cái giới từ phải là for mới đúng. Okay, and remain at the same level for Italy a decade later. Okay. Portugal's figure, những con số dành cho Portugal. Oh, very good. Thay vì ghi là the figure for Portugal, mình thay ghi là Portugal's figure. Danh từ riêng Portugal có thể có sở hữu các phẩy s như thế này. So basically, Portugal it's a special noun. What's it called? I forgot the word for it, but Portugal is a special noun. You can put apostrophe s like this. Apostrophe s. Remember that one, class? Dấu phẩy sở hữu các phẩy s. Apostrophe s. Apostrophe s. Remember this one? You learned before. Yes. Of course. Now, so possible figure was almost 1 and rose sharply to over 5. Teacher. Yeah, yes, what do you say? Can I leave now? You can leave now. Không phải leave mà là leave. Yeah, okay, leave. Leave, not leave. You know, can I leave now? Leave Can I is leave? long Can long y kéo dài nhé. Can I leave now? Chứ phải leave now. Can Can I leave now? now? Okay, you can leave now. Okay, thank you, teacher. Okay, remember to watch my video, okay? Yes, okay. Of course you should. Now, so then roll sharply. Thầy cảm thấy cái câu này mình vẫn nên cho cái đơn vị tính, you know. I still feel like you need to put a unit here, at least one, at least once, you know. Tại vì số 1 là số ít nha, cho nên là thân có s. Because one it's singular, so ton without s. Rose sharply to over 5 and remain stable until 2007. Ok, các bạn có sự phân tích, có sự so sánh cũng khá ổn, không thành vấn đề, it's fine. Now, so next one it's Miss Tien, isn't it? Am I missing someone? Okay, let's do it, and so we'll see. Alright, the line graph depicts. Oh, you use the word depicts. Bạn dùng từ là diễn giải, diễn tả. Very good. Depicts variations in average carbon and monoxide emissions over the course of 4 decades. Trong khoảng thời gian của 4 thập kỷ. Very good. Over the course of 4 decades. Rất tốt nha. Viết rất tốt. Variations, những sự biến đổi, sự biến thiên, những sự mà khác biệt, biểu đạt lên những sự khác biệt về cái sự xả thải khí CO2 trung bình trong khoảng thời gian 4 thập kỷ. Very good. Viết tốt quá. The metric tons per person unit is being utilized. Cái đơn vị là metric tons per person này đang được sử dụng. Tại sao em lại dùng cái hiện tại tiếp diễn này vậy? Chi vậy? Why do you use present progressive or present continuous tense here? Thầy định hỏi thêm là nó bao gồm 4 đất nước đó. Nhưng mà tại sao em lại dùng thì hiện tại tiếp diễn ở đây? Tại sao không dùng hiện tại đơn? Why don't you use like simple present? Why do you have to use simple, present progressive? Why do you have to use that? Thì hiện tại tiếp diễn dùng để nêu tả một cái xu hướng đang diễn ra, mà trong khi đó em chỉ nói là một cái sự thật hiển nhiên là cái đơn vị tính này được sử dụng hết. Cho nên là thầy nghĩ dùng cái này là nên dùng hiện tại đơn thôi.
So basically, present progressive or present continuous tense is used to, in a graph in task 1, to describe an ongoing trend. But now, you're just saying a fact that a unit is used. So a fact, you use simple present. Cẩn thận. And the countries of interest, và những đất nước mà đang được chú tâm vào. The countries of interest, những đất nước mà đang được chú ý, bao gồm, and the countries of interest include the United Kingdom. Okay. Thầy quên một điều nữa là các bạn nên viết thẳng ra như thế này thay vì viết tắt là the UK nha. I think it's better if you say the United Kingdom, because here in the picture, you see they say United Kingdom in full. You should not write the UK, I think. Tại vì cái bài này nó ghi thẳng ra đề là United Kingdom luôn, cho nên các bạn đừng viết tắt nha. Thầy nghĩ không nên. I think you should not write the UK, I think, because in writing you should not write abbreviations anyway. Trong văn viết á, người ta né về văn viết IELTS, người ta sẽ né cái vụ mà viết tắt, cho nên các bạn coi lại chỗ đó nha. Alright, overall Italy and Portugal were on the rise. Ok, đã là đang xu hướng đi lên, on the rise, while the other two countries appear to be on the decline. Very good. Phải chi Tiến cũng viết task 2 tốt như thế này. Sometimes I'm too sarcastic. Đôi khi tôi thật là mỉa mai châm biếm. Nhưng đôi khi tôi thấy tôi thật dã man. Sometimes I think I'm too savage. Okay. Anyway, let's continue. Firstly, Sweden saw see an increase. So let's use the word witness or experience. Trải qua, dùng cái từ trải qua hoặc là từ mà chứng kiến thì nó ổn hơn như nào? Là nhìn thấy. Experienced. It sounds more formal now, isn't it? Okay. So you mentioned metric tons already. So here you do not have to mention metric tons again. You don't have to, okay? But of course you can't write it this way. Chỗ này không nhất thiết phải dùng metric tons gì nữa đâu. Then it began to fall what? Precipitously. Okay, let me just clean my files. I'm just using City Cleaner now, free for home use. See, I'm a poor teacher. I cannot even afford this app. See, I'm a poor teacher, a poor IELTS teacher. I cannot even afford it, so I use free stuff. You remember, stuff is informal for IELTS speaking, okay? Nhớ nha, đừng nói chữ stuff nhé trong IELTS speaking nhé. Không sẽ nghèo như thầy John đấy. Okay. It began to fall precipitously. Có thể kiểm tra từ này không? Precipitously. Very quickly or suddenly. Okay. Nó đến từ cái từ precipitation, mà có nghĩa là kết tủa hoặc là mưa xuống, một cái từ rất là trịnh trọng. It comes from the word precipitate or precipitation, which means raining or precipitate in chemistry, you know, like raining quickly or suddenly. Okay. So for quickly, okay, for precipitously. Ngụt lặng tới con số 5.3 metric tons, plunging to
Okay. Furthermore, during the research period, trong cái quá trình được nghiên cứu, demonstrated, đều như thầy Kim Đấn đã biểu đạt ra một cái sự giảm mang tính tiếp diễn. Demonstrated a progressive reduction. Interesting. Em biết sao tiếng em ráng dùng nhiều cái cách diễn đạt khá hay, nhưng mà nó là cái bài của em vẫn bị dính một số chỗ dùng từ nó quá thường với chữ C hồi nãy chẳng hạn, so á. Cho nên người ta chấm bài, người ta sẽ dựa vào cái tổng quan cái bài của em. Nếu mà tổng quan nhìn chung cái bài của em á, nó dùng cái từ ở cái ban điểm nó đồng đều nhau thì ta sẽ tính cái ban điểm đó, ví dụ như là 6.5 này, ta sẽ lấy 6.5. Nhưng mà lỡ đâu một số chỗ em dùng từ hay lắm 7 chấm, nhưng mà có những chỗ em dùng từ rất thường như là chữ so hồi nãy nó 4 chấm thôi chẳng hạn, thì sao? Cái ban điểm và cái vocabulary người ta sẽ không lấy cái 7 chấm đâu, ta lấy cái 4 chấm. Đó là lý do tại sao. Tại vì sao? Người ta cái lý luận là gì? Là cái trình độ của cái bạn viết đó nó vẫn chưa đến cái mức đó, mà bạn chỉ đang gọi là sử dụng những cái cách nói hay văn vẻ để đắp nó vô, giống như là kiểu mấy bạn bên dưới quê ấy, có nhiều tiền xong đắp vàng lên người, you know. Okay, I'm just joking. Okay. Tôi thật khẩu nghiệp, tôi thật dã man. I'm so savage. Okay. Okay. Hiểu thầy không? Ý là như vậy, cho nên là nó phải có một cái sự đồng đều về sử dụng từ ở khắp bài của em luôn. Là để được cái sự đồng đều đó, em phải trải qua rất là nhiều cái bài viết em có thể đạt được cái sự đồng đều cách viết như thế. Chứ tự nhiên cái lúc 4 chấm, lúc quất lên 7 chấm chẳng hạn là không được nha. Người ta vẫn lấy cái 4 chấm đấy. Yeah. So basically I was trying to explain the differences in grading. So if some parts you use very good expressions, that shows a band 7. But some parts you use very basic words like 4.0 level, then overall, the examiners would take your vocabulary points to be 4.0. It's not 7, it's 4. Because the logic is like this. Maybe the person, the candidate who writes this essay has not been able to achieve that level of 7.0 yet, but he or she was just pretending to have a lot of good knowledge and a lot of good expressions. Maybe he or she got it from other sources. But then in reality, their level is not there yet. So that's why the essay would get a vocabulary score of only 4.0, you know. Sad but true. Rất buồn nhưng mà là sự thật là như thế. Sad but true. So, and savage like Mr. John. Sự thật nhiều lúc nó dã man như Mr. John. Okay. Anyway. Then it began to fall. Okay. A progressive reduction. Commencing means starting. Commence là bằng chữ to start để bắt đầu á. Commencing as a standpoint and returns and anything about. Okay. All right. Ok. Nói chung là cái đoạn này bạn nói lên sự tăng giảm xu hướng giữa hai đất nước này. Ok. So here this paragraph you explain the trends in these two countries. Okay. On the other hand, Italy and Portugal showed a similar upward trajectory.
hai đất nước này là đưa ra một cái trajectory, giống như một cái xu hướng đi theo hướng gì ấy, you know. Trajectory means like the direction of something that goes, you know, direction, một cái xu hướng đi lên, a similar upward trajectory in the first 3 decades, trong vòng 3 thập kỷ đầu tiên, trước khi đụng tới một cái chỗ bằng phẳng, before hitting a plateau. Okay. Cái thông tin này phụ thêm nè. This one is only like extra information, so you say furthermore. Mình dùng furthermore thêm vào đó, tức là cái thông tin này nó không quá quan trọng như là cái câu trước đó. Okay. There appeared to be a significant disparity. Disparity means differences, you know, difference. Disparity, sự mà giống như cách biệt á, sự khác biệt á. Có vẻ như có một sự cách biệt đáng kể của 2 đến 3 metric tons during a course of survey, trong quá trình khảo sát ở những hai đất nước này. Đó là một cái sự so sánh khá ổn. Và em cũng nêu ra cái xu hướng giữa các thứ cũng khá ổn. You mentioned like a comparison between countries and then the trends in these countries. Very good. Even though I feel that the comparison was quite weak, Hà vẫn cảm thấy như là cái sự so sánh của cái bài em nó hơi bị kém, nó hơi bị gọi là yếu so với lại những cái cách em dùng từ. Tức là cái bài này đương nhiên task 1 nó yêu cầu em phải so sánh được nhiều mặt thì càng tốt, nhưng mà thầy cảm thấy như cái cách so sánh em hơi bị đơn giản quá. I feel like your comparison is just too simple. You feel the same too, class? Yeah. Chị thấy cái vụ đó chưa? Với lại hình như em toàn xài cái metric tân đó, em không biết nộp từ khác. Nó cái unit nó em phải giữ thôi, không cách nào khác đó. It's like the units, there's no way you can just change it. It's just metric tons. It's the same thing. Yeah. So I think the only option is to try to avoid it, to avoid repetition, you know. Thầy nghĩ là cách duy nhất là phải né nó để tránh khỏi phải lặp lại thôi, chứ biết sao đây. Okay. But I think if you improve the comparison between the countries, it would be better. Thầy nghĩ tốt hơn hết là tiến lên là cải thiện cái cách mà em so sánh giữa các nước á. Thì em nghĩ là thầy em nên so sánh nhiều hơn chút xíu. Maybe you should compare more instead of just saying the trends, you know. Alright. Nói chung là bài của Tiến ít vấn đề nhất á, và có cách sử dụng từ các thứ thì nó ổn nhất. So it seems like Miss Tiến, your essay showed a very good usage of different expressions. However, you need to make sure that all the parts of essays are equal in terms of like word usage and everything else. Yes. Comparison is a bit weak, I have to say. You need to compare more, you know. Cần phải so sánh hơn, you know. Alright. But I think about band 6.5, I think. Chắc 6.5 đấy. Đó chỉ là ý kiến của thầy ở nhà. Yeah. Lớp đi thi còn phải lựa vào ý kiến của của một thầy nữa, examiner. Còn nếu giữa hai người mà nó chênh nhau hơn một ban, hơn 0.5 á, thì phải có một người thứ ba đi vô nữa, mổ xẻ tiếp. Mổ xẻ xong 3 người cộng lại chia 3. 3 quánh 1, không chột cũng đuôi. Okay, so basically I was explaining, if you go to an exam, IELTS writing exam, your essay will be assessed by at least 2 examiners, and if the grades are more than 0.5 difference, there will be a 3rd examiner, and
The third examiner will just try to analyze every tiny little things in your essay. And then the results of three examiners will be combined together and divided by 3. And you will have your final result. But to be honest with you, 3 examiners, your essays will not likely to increase in grade. It will be more likely to go down. But such is life. Deal with it. Đời thế mà. Deal with it. You know. Chứ phải đương đầu với nó thôi. Alright, any question? No. Are you sure? Vẫn chưa có biết cách paraphrase các thứ tốt lắm các bạn à. Nên thấm từ từ các bạn. Mới là cái bài này là bài essay số 5 thôi phải không ta? This is your 5th essay, isn't it? Yes. I think for Miss Kim Yen it's like a lot because she had to learn it like a long time before with me, but for Miss Tiên, I think it's her 5th essay, isn't it? Yes. Right. Cố gắng đó mọi người. Thật sự là làm nhiều hơn, chỉ có kinh nghiệm nhiều hơn nhưng mà chưa chắc là đã được cái bài tốt hơn. The more you write, well, the more experience we will get, but it doesn't mean that the better your grade will become. Cái này tùy đề nữa thầy. Of course, and it also depends on the essay, like the question. Alright, now so let's end it here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.